Bạn nhìn thấy XAUUSD bật tăng mạnh, sợ bỏ lỡ cơ hội và lập tức bấm Buy trên XNIS. 3 giây sau bạn mới nghĩ đến stop loss, 10 giây sau bạn mới nhận ra lọt quá lớn. Và khi giá quay đầu, bạn phát hiện spread đang rộng hơn bình thường. Sai lầm không bắt đầu ở thị trường, nó bắt đầu trước cú bấm. Hai người có thể nhìn cùng một tín hiệu và cùng đoán đúng hướng giá. Người thứ nhất vào lệnh ngay rồi sửa kế hoạch trong lúc giá chạy. Người thứ hai dừng lại 1 phút, xác định điểm sai, số tiền chấp nhận mất và điều kiện thị trường. Kết quả khác nhau không chỉ vì phân tích, nó còn vì quy trình trước lệnh. Trong video này, tôi đưa cho bạn một checklist 7 điều có thể hoàn thành trong khoảng 60 giây trước mỗi lệnh. Ta sẽ dùng một ví dụ XAUUSD demo trên XNIS để kiểm tra lần lượt lý do vào lệnh, stop loss, tiền rủi ro, khối lượng, take profit, chi phí, tin tức, tổng rủi ro và giới hạn lỗ ngày. Quy tắc quan trọng nhất rất đơn giản, nếu một câu hỏi trọng yếu chưa có câu trả lời, bạn chưa bấm Buy hoặc Sell, bỏ qua một cơ hội không làm tài khoản mất tiền. Nhưng mở một lệnh không biết sẽ thoát ở đâu, mất bao nhiêu và đang chịu tổng rủi ro thế nào, có thể biến 1 phút bốc đồng thành nhiều ngày sửa sai. Đây là nội dung giáo dục, không phải tín hiệu mua bán hay cam kết lợi nhuận. Ví dụ sử dụng tài khoản demo để minh họa quy trình. Forex và CFD có đòn bẩy, spread có thể thay đổi và stop loss không bảo đảm luôn khớp đúng mức dự kiến. Giao diện, tính năng XNIS cũng có thể khác theo nền tảng, tài khoản và khu vực. Khi chưa có vị thế, bạn còn tương đối khách quan. Sau khi bấm lệnh, tiền lời lỗ bắt đầu nhấp nháy và bộ não sẽ tìm lý do để bảo vệ quyết định vừa đưa ra. Một stop loss hợp lý có thể bị kéo xa, một tín hiệu thất bại có thể bị gọi thành chỉ đang hồi. Checklist phải hoàn thành trước khi cảm xúc có quyền bỏ phiếu. Điểm vào chỉ là một phần nhỏ của giao dịch, một kế hoạch đầy đủ còn phải trả lời, luận điểm sai ở đâu, lỗ tối đa bao nhiêu tiền, khối lượng nào phù hợp, mục tiêu có đủ bù chi phí, thị trường có đang ở vùng tin tức rủi ro và các lệnh khác đã sử dụng bao nhiêu ngân sách rủi ro, thiếu một mắt xích, hệ thống có thể đứt. Ta giả định tài khoản demo có vốn 1.000 đô la, XAUUSD đang giao dịch quanh một mức giá minh họa và bạn nhìn thấy cấu trúc hồi về vùng hỗ trợ rồi xuất hiện nến xác nhận tăng. Bạn muốn Buy nhưng chưa đặt lệnh. Từ đây, mỗi con số chỉ dùng để luyện quy trình, không phải mức giá thực tế hay khuyến nghị giao dịch. Checklist không có nhiệm vụ ép bạn tìm lý do để vào lệnh, nó chỉ tạo ra hai đầu ra hợp lệ, đặt lệnh với thông số đã rõ hoặc bỏ lệnh vì một điều kiện không đạt. Không giao dịch cũng là một quyết định giao dịch. Khi bạn coi bỏ lệnh là thất bại, bạn sẽ luôn tìm cách bẻ cong tiêu chuẩn để được bấm nút. Bây giờ hãy mở biểu mẫu lệnh nhưng chưa xác nhận, bật đồng hồ 60 giây và đi qua 7 câu hỏi theo đúng thứ tự. Mục tiêu không phải trả lời thật nhanh, mục tiêu là biến một quy trình dài thành thói quen ngắn. Nếu cần hơn 1 phút để kiểm chứng dữ liệu, cứ dừng đồng hồ, chính xác quan trọng hơn tốc độ. Câu hỏi đầu tiên là, chính xác điều gì khiến bạn muốn vào lệnh? Tôi thấy giá sắp tăng không phải một điều kiện có thể kiểm tra. Hãy viết thành một câu gồm bối cảnh, vùng giá và tín hiệu kích hoạt. Nếu câu trả lời chỉ là cảm giác, sợ bỏ lỡ hoặc thấy một cây nến lớn, ô số 1 chưa được tích. Với ví dụ demo, câu trả lời có thể là xu hướng khung theo dõi đang tăng, giá hồi về vùng hỗ trợ đã đánh dấu, sau đó đóng cửa trở lại phía trên vùng này bằng một nến xác nhận. 3 phần đều phải nhìn thấy trên biểu đồ, nếu thiếu nến xác nhận, đây mới là ý tưởng chờ đợi, chưa phải tín hiệu vào lệnh. Một điều kiện phải có thể trả lời đúng hoặc sai ngay trên biểu đồ, vàng thường tăng khi bất ổn là câu chuyện nền, không phải điểm kích hoạt cụ thể. Nến đóng trên vùng hỗ trợ đã định trước là điều kiện, câu chuyện có thể giúp xây dựng bối cảnh, nhưng nút Buy hoặc Sell phải được kích hoạt bởi tiêu chí quan sát được. Giả sử nến xác nhận xuất hiện, nhưng giá đã chạy xa khỏi vùng dự kiến trước khi bạn kịp đặt lệnh, tín hiệu có thể vẫn đúng, nhưng điểm vào đã khác. Khoảng stop loss lớn hơn, risk reward giấu đi và khối lượng cần tính lại. Checklist không cho phép lấy kế hoạch cũ gắn vào một mức giá mới chỉ vì sợ bỏ lỡ. Ô số 1 chỉ đạt khi bạn đọc được một câu ngắn, cụ thể và người khác có thể nhìn biểu đồ để kiểm tra lại. Ví dụ, Buy demo khi XAUUSD giữ vùng hỗ trợ và nến xác nhận đã đóng. Nếu phải giải thích bằng 5 phút lý do hoặc liên tục thêm điều kiện để tự thuyết phục, tốt hơn hết hãy coi tín hiệu chưa rõ. Trong ví dụ, 3 điều kiện đều đã xuất hiện và giá chưa chạy quá xa khỏi vùng kế hoạch. Ta tích điều thứ nhất, lý do vào lệnh rõ ràng, nhưng chưa bấm Buy, một tín hiệu tốt không cho biết bạn sai ở đâu. Vì vậy câu hỏi tiếp theo quan trọng hơn điểm vào, điều gì phải xảy ra để luận điểm này không còn đúng. Điều thứ hai không phải hỏi bạn muốn mất bao nhiêu pip, hãy hỏi nếu giá đi đến đâu thì lý do Quy ban đầu không còn đúng. Với giao dịch dựa trên vùng hỗ trợ, điểm vô hiệu thường nằm nơi cấu trúc hỗ trợ đã bị phá theo tiêu chuẩn bạn chọn. Stop loss phải xuất phát từ luận điểm rồi mới tính đến tiền. Nếu bạn đặt stop loss thật gần chỉ để số tiền rủi ro trông nhỏ, nhiễu giá bình thường có thể chạm dừng trước khi luận điểm thực sự sai. Ngược lại, kéo stop loss thật ra để tránh bị quét khiến rủi ro tăng và tiêu chuẩn thoát trở nên mơ hồ. Khoảng dừng cần đủ để đại diện cho cấu trúc, không phải để làm bạn dễ chịu. Trong ví dụ minh họa, ta đánh dấu điểm vào giả định ở 2.300 đô la và điểm vô hiệu ở 2.295 đô la. Khoảng cách giá là 5 đô la, đây không phải mức giá thị trường hiện tại, mục đích chỉ là tạo một khoảng dừng rõ để tiếp tục tính khối lượng và mục tiêu. Khoảng cách 5 đô la trên XAUUSD chưa cho biết tài khoản sẽ mất bao nhiêu, số tiền còn phụ thuộc khối lượng và thông số hợp đồng.
Đây là lỗi phổ biến, thấy stop loss có vẻ gần rồi chọn lọt theo thói quen. Hãy giữ nguyên điểm vô hiệu kỹ thuật, sau đó điều chỉnh khối lượng để số tiền rủi ro phù hợp. Trên biểu mẫu lệnh Exness hiện hành, hãy nhập stop loss theo mức vô hiệu đã xác định, không kéo nó đến vị trí ngẫu nhiên sau khi nhìn thấy con số lỗ. Nếu nền tảng hoặc loại tài khoản của bạn có cách hiển thị khác, nguyên tắc vẫn giữ nguyên, giá SL phải xuất phát từ biểu đồ trước khi khối lượng được chốt. Ngoài con số stop loss, hãy xác nhận cách thoát, lệnh sẽ được đóng tự động khi chạm mức dừng hay bạn định chờ nến đóng. Với người mới, tiêu chuẩn mơ hồ như tôi sẽ quan sát thêm rất dễ biến thành giữ lệnh hy vọng. Checklist cần một câu có thể thực thi, không phải lời hứa sẽ kỷ luật khi áp lực xuất hiện. Ví dụ đã có điểm vô hiệu, mức stop loss và cách thoát rõ ràng. Ta tích điều thứ hai, đến đây bạn biết mình sai ở đâu, nhưng vẫn chưa biết sai một lần sẽ mất bao nhiêu tiền. Bước tiếp theo là biến khoảng dừng kỹ thuật thành ngân sách rủi ro và khối lượng lệnh phù hợp với tài khoản demo. Câu hỏi thứ ba là nếu stop loss bị chạm, bạn chấp nhận mất tối đa bao nhiêu tiền? Với tài khoản demo 1.000 đô la, giả sử kế hoạch cá nhân cho phép rủi ro 1% mỗi lệnh. Ngân sách rủi ro là 10 đô la, đây là giới hạn đầu vào để tính lọt, không phải con số chắc chắn sẽ khớp tuyệt đối. 1% chỉ là ví dụ để minh họa, không phải tỷ lệ phù hợp cho mọi người. Mức rủi ro cần dựa vào kế hoạch, khả năng chịu chuỗi thua và giới hạn tổng thể của bạn. Nếu 5 lệnh thua liên tiếp khiến bạn mất ngủ hoặc phá kỷ luật, rủi ro mỗi lệnh đang quá cao so với khả năng thực hành của chính bạn. Nhiều người dùng cố định 0,1 lọt cho mọi lệnh, nhưng khi khoảng stop loss thay đổi, số tiền rủi ro cũng thay đổi. Quy trình đúng đi theo chiều ngược lại, xác định điểm vô hiệu, chọn ngân sách tiền, rồi mới tính khối lượng. Lọt là kết quả của hai đầu vào đó, không phải con số bạn chọn trước vì quen tay. Theo tài liệu Exness hiện hành, biểu mẫu lệnh Exness check có thể cho chọn chế độ Regular hoặc Risk Calculator, tùy khu vực và tài khoản. Trong Risk Calculator, bạn chọn hướng lệnh, loại lệnh, mức rủi ro, stop loss và take profit. Công cụ sẽ đưa ra khối lượng ước tính dựa trên những đầu vào đó. Với lệnh demo, hãy chọn BUI, nhập mức rủi ro 10 đô la, rồi nhập stop loss 2.295 và take profit dự kiến. Chưa xác nhận lệnh, hãy đọc lại từng trường một lần, đặc biệt dấu thập phân và đơn vị. Một con số gõ sai có thể làm khối lượng tính ra khác hoàn toàn kế hoạch. Khối lượng công cụ trả về là kết quả từ dữ liệu bạn đã nhập và điều kiện hiện hành. Hãy kiểm tra xem nó có hợp lý so với tài khoản và khoảng stop loss hay không. Nếu lọt lớn bất thường, đừng vội tin máy tính, hãy quay lại kiểm tra giá vào, giá dừng, loại lệnh, đơn vị rủi ro và sản phẩm đã chọn. Nếu tài khoản của bạn có mục thông tin lệnh, hãy mở nó trước khi đặt lệnh. Theo tài liệu Exness, mục này có thể hiển thị phí, đòn bẩy, phí qua đêm, giá trị biến động của sản phẩm, khối lượng quy đổi và mức dừng lệnh tiềm năng. Không phải trường nào cũng xuất hiện trên mọi cấu hình, nhưng thông tin có sẵn cần được đọc, không bỏ qua. Khi ngân sách rủi ro đã rõ, stop loss nhập đúng và khối lượng đã được kiểm tra lại, ta tích điều thứ ba, bạn đã biết trường hợp xấu dự kiến ảnh hưởng tài khoản bao nhiêu, nhưng lệnh chỉ đáng cân nhắc khi phần thưởng tiềm năng còn hợp lý sau spread, commission, swap và khả năng trượt giá. Điều thứ tư là take profit nằm ở đâu và có còn hợp lý sau chi phí. Giống stop loss, mục tiêu không nên được chọn chỉ để tạo ra tỷ lệ đẹp. Nó cần gắn với vùng giá mà thị trường có lý do để phản ứng, chẳng hạn đỉnh gần nhất, vùng cung hoặc mốc cấu trúc trong kế hoạch của bạn. Giả sử khoảng stop loss tương ứng 1 giờ và mục tiêu kỹ thuật cho phép lợi nhuận trước chi phí khoảng 1,5 giờ, với ngân sách 10 đô la, phần lời kế hoạch là khoảng 15 đô la trước chi phí. Đây là quan hệ giữa rủi ro và phần thưởng, chưa phải lợi nhuận chắc chắn và chưa phải kết quả cuối cùng. Spread, commission, swap và zip bit không làm stop loss trên biểu đồ thay đổi, nhưng chúng làm kết quả tiền thực tế khác kế hoạch. Nếu tổng chi phí ước tính tương đương 1 đô la, khoản lời 15 đô la, trước chi phí chỉ còn khoảng 14 đô la, với mục tiêu quá nhỏ, chi phí có thể ăn một phần đáng kể lợi thế. Trading Calculator của Exness có thể giúp ước tính margin, spread, commission, swap và giá trị pip. Tuy nhiên, theo tài liệu hiện hành, spread trong công cụ này dựa trên dữ liệu trung bình trước đó và có thể khác spread trực tiếp. Vì vậy dùng calculator để chuẩn bị, nhưng trước cú bấm vẫn phải nhìn spread đang hiển thị trên nền tảng. Sau khi tính chi phí, nếu mục tiêu thực tế quá gần hoặc tỷ lệ phần thưởng không còn phù hợp kế hoạch, bạn có 3 lựa chọn: chờ điểm vào tốt hơn, giảm rủi ro theo quy tắc riêng, hoặc bỏ lệnh. Lựa chọn không hợp lệ là kéo take profit ra xa vùng kỹ thuật, chỉ để phép tính nhìn đẹp trên màn hình. Với ví dụ demo, nhập take profit từ vùng mục tiêu đã xác định và xem lại phần lời lỗ ước tính. Hãy chắc rằng chiều buy hoặc sell, giá vào, stop loss và take profit không bị đảo. Đừng coi đây là bước hành chính, một trường nhập sai có thể biến kế hoạch đúng thành lệnh hoàn toàn khác. Mục tiêu demo xuất phát từ cấu trúc, tỷ lệ trước chi phí là 1,5 giờ và phần thưởng sau chi phí ước tính vẫn phù hợp kế hoạch. Ta tích điều thứ tư. Nhưng một giao dịch hợp lý trên biểu đồ có thể trở nên không phù hợp chỉ vài phút sau nếu spread giãn mạnh hoặc sắp có tin tức quan trọng. Điều thứ năm là kiểm tra spread trực tiếp vào bối cảnh tin tức. Spread là chênh lệch giữa giá ask và bid. Nó có thể thay đổi theo biến động, thanh khoản, tin tức và thời điểm thị trường mở hoặc đóng. Một setup trông giống hệt trên biểu đồ có thể có chi phí thực hiện rất khác ở hai thời điểm.
Trước khi xác nhận, hãy đọc spread hiện tại trên Exness Terminal hoặc MarketWatch của MT4, MT5, tùy nền tảng bạn dùng. Đừng lấy một ảnh chụp cũ hoặc con số trung bình để thay thế. Nếu spread cao hơn ngưỡng đã ghi trong kế hoạch, lệnh không đạt dù tín hiệu kỹ thuật vẫn còn. Trước lệnh, hãy xem lịch kinh tế và xác định có tin quan trọng liên quan trong khoảng thời gian bạn dự định giữ lệnh hay không. Tin tức không tự động có nghĩa giá sẽ tăng hay giảm, nhưng nó có thể khiến spread biến động và khả năng trượt giá thay đổi nhanh. Bạn cần quy tắc riêng, tránh, giảm rủi ro hay chấp nhận giao dịch. Theo tài liệu Exness hiện hành, yêu cầu ký quỹ cao hơn có thể áp dụng quanh tin tức quan trọng và các giai đoạn rủi ro cao. Khi đó yêu cầu ký quỹ hoặc mức đòn bẩy áp dụng có thể khác bình thường. Đây không phải tín hiệu thị trường, nó là thông tin thực thi bạn cần biết trước khi mở vị thế. Exness công bố hướng dẫn thời gian áp dụng yêu cầu ký quỹ cao hơn cho nhiều trường hợp, nhưng phạm vi có thể thay đổi theo công cụ, sự kiện và điều kiện thực tế. Vì vậy không nên học thuộc một con số rồi áp dụng vĩnh viễn. Hãy xem thông báo, biểu tượng cảnh báo ký quỹ hoặc thông tin trong khu vực cá nhân và nền tảng của chính tài khoản trước lệnh. Trong ví dụ, giả sử chênh lệch giá trực tiếp đang trong ngưỡng kế hoạch, không có sự kiện quan trọng trong thời gian dự kiến giữ lệnh và nền tảng không hiển thị cảnh báo yêu cầu ký quỹ cao hơn. Điều thứ 5 đạt, nếu chỉ một trong 3 yếu tố vượt giới hạn, lựa chọn mặc định là chờ, không cố giảm nhẹ tầm quan trọng của nó. Ta tích điều thứ 5, bây giờ lệnh đã có lý do, điểm vô hiệu, ngân sách rủi ro, khối lượng, mục tiêu và điều kiện thực thi phù hợp. Tuy nhiên, $10 rủi ro của lệnh này không tồn tại riêng lẻ, nếu tài khoản đang có các vị thế khác, tổng thiệt hại tiềm năng có thể lớn hơn nhiều. Điều thứ 6 là, sau khi thêm lệnh mới, tổng rủi ro đang mở là bao nhiêu? Nếu bạn đã có 2 lệnh, mỗi lệnh rủi ro 1%, rồi mở thêm lệnh thứ 3 1%, tài khoản đang đối mặt với khoảng 3% rủi ro kế hoạch nếu cả 3 stop loss cùng bị chạm. Mở danh sách lệnh đang chạy và lệnh chờ trên Exness Check, Exness Terminal hoặc MT4, MT5. Ghi lại stop loss và rủi ro tiền của từng vị thế, không chỉ nhìn PL hiện tại. Một lệnh đăng lời vẫn có thể quay về stop loss, một lệnh chờ vẫn có thể được kích hoạt sau khi bạn mở lệnh mới. Không chỉ cộng con số, hãy xem các lệnh có cùng một luận điểm hay không. Bui vàng, sell đô la và bui một cặp tiền nhạy với đô la có thể cùng chịu tác động từ một biến động lớn của USD. Ba mã khác nhau không nhất thiết là ba rủi ro độc lập, khi luận điểm giống nhau, hãy coi chúng như một cụm. Giả sử tài khoản demo đang có một lệnh rủi ro 8 đô la và một lệnh chờ rủi ro 7 đô la. Thêm lệnh XAUUSD 10 đô la sẽ đưa tổng rủi ro kế hoạch lên 25 đô la, tương đương 2,5% tài khoản 1.000 đô la. Hãy so con số này với giới hạn danh mục của bạn. Nếu lệnh mới làm tổng rủi ro vượt giới hạn, đừng tự động thu nhỏ stop loss để nhét lệnh vào. Bạn có thể bỏ lệnh, hủy một lệnh chờ không còn ưu tiên, chờ vị thế cũ đóng, hoặc giảm khối lượng nếu vẫn phù hợp kế hoạch. Cấu trúc thị trường không nên bị bóp méo chỉ để thỏa mãn mong muốn có thêm vị thế. Giả sử giới hạn tổng rủi ro cá nhân là 3% và các vị thế không tạo ra một cụm tương quan vượt quy tắc, tổng 2,5% vẫn nằm trong giới hạn, nên ta tích điều thứ 6. Chỉ còn một câu hỏi, hôm nay bạn đã mất bao nhiêu và tài khoản còn được phép tiếp tục giao dịch hay không? Điều thứ 7 là, bạn đã chạm giới hạn lỗ ngày hay chưa? Một setup có thể hợp lệ về kỹ thuật, nhưng không còn hợp lệ với trạng thái tài khoản và tâm lý hôm nay. Sau chuỗi thua, mục tiêu thường chuyển từ giao dịch đúng quy trình sang gỡ lại tiền, giới hạn ngày tồn tại để chặn chính thời điểm đó. Giới hạn lỗ ngày phải được ghi trước phiên, chẳng hạn theo số tiền, phần trăm hoặc số lần vi phạm kế hoạch. Không đặt giới hạn sau khi đã thua, vì lúc đó bạn có xu hướng chọn con số đủ rộng để giao dịch tiếp. Ví dụ demo dùng giới hạn 20 đô la hoặc 2 lệnh thua đủ mức, tùy điều kiện nào đến trước. Khi đánh giá giới hạn ngày, đừng chỉ nhìn số dư đã chốt, hãy cộng lỗ đã đóng với rủi ro còn mở trong kịch bản xấu hợp lý. Nếu hôm nay đã lỗ 12 đô la và lệnh mới có thể mất thêm 10 đô la, tổng tác động tiềm năng là 22 đô la, vượt giới hạn ví dụ 20 đô la. Trong trường hợp vừa rồi, 6 điều đầu đều đạt, nhưng điều thứ 7 không đạt, quyết định đúng là không mở lệnh XAUUSD. Đây là phần khó nhất của checklist, chấp nhận một setup đẹp nhưng không thuộc ngân sách hôm nay. Bạn không cần chứng minh thị trường sẽ thua, chỉ cần chứng minh lệnh không phù hợp giới hạn của mình. Nếu tài khoản chưa chạm giới hạn và lệnh mới vẫn nằm trong ngân sách ngày, bạn có thể tích điều thứ 7. Nếu đã chạm hoặc sẽ vượt giới hạn, checklist kết thúc bằng quyết định bỏ lệnh, không có ngoại lệ vì lần này tín hiệu rất đẹp. Một giới hạn chỉ bảo vệ bạn khi nó còn hiệu lực đúng lúc bạn muốn phá nó nhất. Đây là thẻ kiểm tra 60 giây. 1. Lý do vào lệnh có thể viết thành một câu. 2. Điểm vô hiệu và mức dừng lỗ đã rõ. 3. Tiền rủi ro và khối lượng đã tính. 4. Mục tiêu chốt lời còn hợp lý sau chi phí. 5. Chênh lệch giá, tin tức và yêu cầu ký quỹ cao hơn đã kiểm tra. 6. Tổng rủi ro đang mở. 7. Chưa chạm giới hạn lỗ ngày. Hãy luyện trên tài khoản thử nghiệm theo nhịp này. 10 giây viết lý do, 10 giây xác định điểm vô hiệu, 10 giây nhập rủi ro, mức dừng lỗ và kiểm tra khối lượng, 10 giây giả mục tiêu chốt lời và chi phí, 10 giây xem chênh lệch giá, tin tức và yêu cầu ký quỹ cao hơn, 10 giây cuối cộng rủi ro mở và kiểm tra giới hạn ngày, thiếu dữ liệu thì dừng đồng hồ, không đoán.
Trong 10 lệnh demo tiếp theo, hãy chụp lại checklist ngay trước khi xác nhận. Sau phiên, đánh dấu điều nào thường khiến bạn phải bỏ lệnh và điều nào hay bị trả lời mơ hồ. Mục tiêu chưa phải tăng lợi nhuận, mục tiêu là giảm số lệnh không có kế hoạch. Khi hành vi ổn định, dữ liệu kết quả mới đáng để đánh giá. Trước khi bấm Buy hoặc Sell trên Xnist, hãy nhớ 7 câu hỏi: vì sao vào, sai ở đâu, mất bao nhiêu, lời còn bao nhiêu sau chi phí, điều kiện thực thi có bình thường, tổng rủi ro đang mở và giới hạn ngày còn cho phép hay không. Bạn có thể chụp màn hình checklist này để luyện trên demo. Nếu cần mở tài khoản Xnist, link đăng ký nằm trong mô tả hoặc bình luận im. Hãy tự kiểm tra điều kiện và rủi ro tại nơi cư trú.